anh chị và các kỳ thủ yêu thích bộ môn cờ tướng. Hôm nay kênh Thích Cờ Tướng hân hạnh mang đến cho anh chị những trận cờ đầy hấp dẫn và kịch tính, những màn phế quân kinh điển cùng những trận chiến gay cấn, những chiến thuật độc đáo và những pha xử lý bất ngờ. Hứa hẹn sẽ đem đến cho anh chị thỏa mãn đam mê và tìm được những nước đi hay cho mình. Hãy like và đăng ký kênh Thích Cờ Tướng để không bỏ lỡ những trận cờ hấp dẫn mới nhất. Cùng nhau đam mê, cùng nhau chinh phục đỉnh cao cờ tướng. Chúc anh chị có những giây phút giải trí tuyệt vời. Theo mong muốn của rất nhiều bạn yêu cờ, trong video hôm nay, mình sẽ đưa lên sóng trở lại huyền thoại công sát Vương Gia Lưu. Và càng thú vị hơn nữa, vì ván đấu này diễn ra khi ông mới chỉ là một cậu thanh niên 18 tuổi. Đối thủ của ông là Trư Đức Khôi. Người đã ghi chép lại những ván đấu này chỉ có thể là chính Vương Gia Lưu. Sau đó, ông đã đưa nó vào những bộ sách do mình xuất bản. Việc ghi chép đều đặn các ván đấu đã nói lên sự tâm huyết tỉ mỉ của Vương với sự nghiệp đồ sát mà ông theo đuổi. Về Trư Đức Khôi, ông sinh năm 1897 và từng qua thành phố Bắc Kinh vào năm 1935. Năm 1950, khi đã 53 tuổi, ông vẫn vô địch giải tứ hùng với sự tham gia của ba danh thủ là Hầu Ngọc Sơn, Tạ Tiến Nhi và Đậu Quốc Trụ. Chúng ta cùng xem ở đầu thập niên 50, Tiểu Vương liệu đã bá cháy như giai đoạn sau này hay chưa? Mời các bạn cùng bắt đầu ván đấu. Trương Đức Khôi được cầm đỏ đi tiên. Ông vào cuộc bằng trận 6. Vương đối trận bằng phong mã. Trương thúc 7 tiếng 1. Vương lên tốt. Trương sai tiếng 6. Vương chơi mà 7 tiếng 6, bày trận tạ mã băng hà. Về sau, bố cục này đã trở thành một bảo đao cực kỳ lợi hại, đã giúp ông hạ thủ không ít anh hùng hào kiệt. Trong đó có U15 Hồ Vĩnh Hoa vào năm 1960. Trương chỉ 6 tiếng 5. Rõ ràng đây là nước khai cuộc đã lỗi thời, làm chậm đi nhịp ra quân của đỏ. Chẳng cách nào nhà trống không mà lại đi lắp camera chống trộm. Vương trận 3 tiếng 5. Trương phát xe 2 nấc. Vương pháo 2 tiếng 4. Trương mã 8 tiếng 7. Vương xì 4 tiếng 5. Nhận thấy trung lộ của đèn đã dày cộm, Trương cho pháo bình qua lỗ 6, thay đổi bố trận. Vương bình phá chém tốt dọa tường. Trương trường 7 tiếng 5. Vương xem một bình 4. Tới đây, Trương chi tiết nước cờ không dễ chịu là pháo 8 tiếng 3. Đang phục chơi trong 7 tiếng 1, tấn công mã băng hà của Vương. Mã lỗ 6 vừa là không bài chiến lược, lại vừa là quân yếu trong bối trận của đen, nên nhanh chóng được cương đưa vào diện chăm sóc đặc biệt. Lúc này, đen không nên cho C4 tiếng 4, vì pháo lập tức nổ mã ngay. Đen ăn lấy pháo. Đỏ nghĩ mà tóc xe chiến vị đẹp. Xe lộ 2 và đang kiểm chiếc xe pháo. Đen không được lợi gì. Trở lại ván đấu, Vương thái mã về lộ 7. Trời xuân thà xuân, trời hạ ta hè. Tiến không được thì thái về diều vẫn đội hình, cũng không mất mát gì. Trương tôi kiếm tiếng 1. Vương bình pháo mời đổi. Trương xe 2 bình 6. Với đề nghị đội quân ngược lại của tiền bối, Vương cung kính nhưng không tuân mệnh. Ông lại cho C4 bình 2 thuộc pháo. Trương lên tốt bảo vệ pháo. Chu Đức Khôi tập trung tranh chấp ở khu vực cánh phải của Vương, mà không chú ý rằng cánh phải của mình cũng đang có vấn đề. Vương đã phát hiện được và chi tiết xe 8 tiếng 7 chèn mã. Đang phục sau 7 tiếng 3 nổ tường, rồi bình xe ăn lại mã. Khi đó, Tất Biên cũng không còn buông bảo vệ. Pháo sẽ nổ súng tiêu diệt, rồi cùng xe đen tác loạn như trước không người. Trương trận 3 tiếng 1, chấp nhận bỏ tường để bảo vệ mã. Chia một tổn thất nhỏ để tránh một tổn thất lớn hơn. Nhưng không giống như người em họ bắn tranh quốc, Vương tỏ ra không hứng thú với thịt voi. Ông chơi tục 3 tiếng 1. Trương ăn tốt. Vương mà 3 tiếng 2 ăn pháo. Trương bình tốt ăn lại mã. Sau khi loại bỏ có pháo kỳ hạ khó chịu, Vương mới mà 7 tiếng 8. Chuẩn bị lao qua sông để tiếp tục nhắm vào con mã Billy toàn thân của đỏ. Xe lộ 2 thì không nằm trong kế hoạch tấn công, nên đi 2 tốt chè mặt cũng không sao. Chỉ việc nằm một chỗ rồi rừng lương trong quân hàm. Trương Đức Khôi với kinh nghiệm của mình cũng nảy số rất nhanh.
Ông chơi xe 9 tuyến 4 liên kết 2 xe. Nếu Vương ngày mà ăn tốt thì ông sẽ bình xe ép đội. Đen ăn mã, đỏ bình pháo ăn lại mã. Đen ăn tường, đỏ lên mã bảo vệ tường. Đỏ tạm thời phong tỏa được xe đen và vừa xoay sở được. Trở lại ván đấu, Vương hiểu rõ ý đồ của tiền bối nên không mất chi đồng rừng. Ông chơi top 1 tiếng 1, thử gây sự với xe đỏ. Trường sẽ chứng minh 8. Vương bình pháo, không cho bên đỏ cơ hội bình xe vào đội quân. Trường sẽ số bình 1 dự tốt. Vương bình xe ăn tường. Trường sẽ 1 tiếng 2 ăn tốt. Vương số 38 thay đổi phương án tác chiến. Cảm thấy không yên tâm, Trường bình trứng lù. Bên cánh cái đông anh em hơn thì có thể sẽ an toàn hơn, nhưng có thật vậy hay không? Vương top 1 tiếng 1 cảm thử. Trường ăn tốt. Rồi Vương từ 5 tiếng 3 phá vỡ cặp liên hoàn tốt để giải phóng cho xe, đồng thời mở thông đường cho pháo ngừng vào lỗ 4 mai phục. U18 Vương Gia Lưu đang chuẩn bị kỹ lưỡng cho một cuộc tập kích quy mô lớn. Ở đây, xét một phương án mà đỏ có thể chơi là mở 3 tiếng 4, vừa bắt mã, vừa dùng pháp đuổi xe. Khi đó, đèn sẽ làm phát chiếu. Nếu đỏ về tường thì top 3 tiếng 1 tốc lại mã, đỏ lên bất cặp 2. Do đó, chính xác thì đỏ phải lên tướng. Để không mất quân, đen thích sẽ ăn tốt 10 đổi. Đỏ ăn xe, đen ăn lại xe, đỏ này mà ăn tốt. Đây là một giải pháp để giúp Trương Đức Khôi làm trì hoãn tới công của Vương Gia Lưu, cũng như mở thông đường để xe lộ chính bên Ngô Khánh Phai can thiệp. Xa hơn nữa, nếu đen sai tiếng 4 ăn tốt thì hai bênขี่sang đốt cờ tàn luôn. Đỏ đâm xe chiếu, đen về sĩ, đỏ ăn xì chiếu. Đen bên trước ăn xe, đỏ này mà chiếu, rồi bắt lại xe. Đen gãy sĩ, đỏ về tường. Theo góc nhìn của mình thì cờ này đỏ vẫn ưu thế hơn một chút. Trở lại ván đấu, Trương không hành động để giảm bớt áp lực tấn công của Vương, mà lại bịch xe ăn tốt, tục sang thêm thức lời. Nước đi cho thấy ông đã bắt xem nhà, thực lực cùng mở đồ mắt chính đến từ Hắc Long Giang. Vương phá 8 bình 4 chiếc tướng. Trương trút 6 bình 5. Rồi Vương mã 8 tiếng 7 nhắm thẳng vào con tường trung tâm của đỏ. Trương sẽ 5 bình 4 treo sẵn một thòng lọng để nếu mã lao vào đập tường thì phải xe về gì còn. Nào ngờ Vương Gia Lưu gan hùm mật cấu, mã 7 tiếng 5 làm tiệt chụp nương cấp phôi, khiến Trương lại phải thốt lên: tiểu tử thực ngông cuồng. Trương sẽ 4 thay 4 đóng cửa thịt ngừa. Tưởng là dũng mãnh, nhưng đây lại là nước cờ rất non tay của người đã từng vô địch cờ tướng Bắc Kinh. Ông đã sập bẫy của Lương Đức Chính theo cách không thể ngọt hơn. Vương nghĩ thầm, có công chuyện để làm rồi. Sau đó nhấc xe lộ chính lên hủy đường giật gân. Xe 9 bình 7 thế mã, khiến Trương làm tiền bối mặt tái xanh như lá chuối. Trương đã không ngờ tới đòn này. Lúc này ông không thể ăn xe được, vì đeo 5 phát chiếu buộc xe rút về, rồi nĩa mã úp sót ngay. Trương lật đật bích xe theo kèm pháo lộ 8. Vương tiếp tục xử lý rất tỉnh với nước C3 bình 8 để xe của Trương dù thèm rõ giải mà không thể ăn xe, mã nhảy là chiếu bí ngay. Ma thuật của Vương Gia Lương đã bắt đầu lan tỏa ra 1/4 bàn cờ. Trương lại sẽ 2 bình 6, Hồng lại bật khống pháo lựu đạn đang chặn sự xuất hiện của tướng. Vương phá 8 bình 7 do cô nhẹ nhàng mà vừa khiến đối thủ mơ màng. Đỏ không thể bình tướng vì sẽ mất xe lộ 4 và không còn hy vọng cứu vãn. Còn nếu xe 4 bình 3 thì cũng hy sinh vô ích mà thôi, vì đỏ không từng dám ăn lại xe. Trước nước bình phá bảo táp của Vương, Trương chỉ có thể về sĩ. Vương phá 4 bình 5 bảo vệ mã. Ông đang thực sự nhảy đèn spot trước lão tướng đến từ Bắc Kinh, đang chuẩn bị mà 5 tiết 6 chém sĩ để phát chiếu, rồi bịch xe làm quả xe đỏ. Nếu đỏ xì 4 tiếng 5 thì ông sẽ đâm xe chiếu. Đỏ về sĩ, đen ăn xì chiếu.
đỏ xe bình 5, đen mà 628 bắt chiếc xe. Có quá nhiều rủi ro đang vùng vây đội hình của Trí Đức Khôi. Xe đen thì vẫn mặt dày đứng đó như con ông cháu cha mà không kiêng nể một ai. Trường đã quá bế tắc nên cho trúng 5 trúng 1. Lo chi tới chuyện tương lai vì còn chưa biết ngày mai ăn gì. Vương sẽ 8 tiếng 1 chiếu, Trương trúng phép 1. Vương sai tiếng 4 ăn tốt. Tàu thêm đồ chơi để phối hợp tấn công từ cả 3 hướng trái phải trung lộ. Vương cũng ghi chú rằng lúc này thay vì ăn tốt, đen có thể đâm phát chiếu rồi xếp tiếng 1 tạo thế pháo lặng. Đỏ cũng mệt mỏi vô cùng. Trương sẽ 6 bình 5. Vương sai tiếng 3 tóc mẹ. Lại 4 nước cờ bá đầu khiến Trương hoang mang như tiền không thấy sâu gầu. Trương đành mình sẽ ăn mã từng theo số phận. Vương ăn lại mã. Trương sẽ 5 bình 3 chặn pháo. Vương thấy xe dự pháo. Trương rút 1 tiếng 1. Vương thấy pháo. Mọi chiều của Vương xuất ra lúc này đều nhắc bạch vô trường gõ cửa. Tĩnh mịch, u ám, mang đến cho đối thủ một cảm giác bất an tột cùng. Vương đạt phục mình sẽ ăn trúc chiếu để lấy màn xe đỏ. Trương chỉ 6 tiếng 5, còn nước cộng tác. Vương phải 5 tiếng 4 chiếc trướng. Trương trúng 5 bình 6. Nước đi cho thấy ông đã hoàn toàn buộc xuôi. Nếu xuống sĩ thì trụ được lâu hơn. Vương phải 5 bình 7 bắt xe. Chú Đức Khôi giả từ vũ khí khi nghe tin xe đen tử nạn tại chỗ. Vì nếu động đậy thì tướng lập tức quy tiên. Mà ăn pháo thì tướng cũng không kéo dài thêm xuống đôi bánh chừng của mình. Mọi thứ đã được Vương an bày không một kẽ hở. Một chiến thắng quá thuyết phục của Đông Bắc Hộ tương lai khi đối thủ đã chủ quan trước khả năng đi đường quyền của ông. Chỉ mới 18 tuổi mà Vương đã hổ báo như vậy. Việc ông trở thành bậc thầy công sát và 2 thập niên sau đó xem ra không còn là điều bất ngờ. Sau đây, xin mời các bạn cùng xem lại ban đầu. Mm-hmm.